Gốc của người Khmer là Chùm Ni Cô. Chùm Ni Cô là người nại á, hoặc là người ta kêu bình thường là tài xế bò vậy đó. Chùa là tinh thần của dân tộc Khmer. Cái truyền thống, cái văn hóa của dân tộc là nó ở chùa. Chung là cái đua bò này cũng lâu rồi, nó lâu rồi, từ cái vùng này là vùng nuôi bò. Lâu rồi. Lâu rồi. Ui cha, lâu lắm rồi, lâu năm rồi đó. Lâu lắm rồi, nhiều lắm rồi. Lâu rồi, lâu năm rồi. Lâu rồi. Mãi ở ngoài đứng, mà ông Nghi đứng cho em đứng lại, ông sang cho em đứng. Cái này từ ông nội em chỉ. Nhưng mà nói chung chỗ nào có chùa, có đất ruộng thường đua hết. Người có tiếng là thứ nhất là ông là Chiêu nè, thứ hai là Sun, Điêu là người dân tộc á. Còn người Việt sau này là có bò Sao Liệt, bò mới, bò Ba Bi. Chào mừng mọi người đã trở lại với vùng đất Thất Sơn, An Giang. Lần này Sticky sẽ cùng đồng hành với mọi người trong một lễ hội truyền thống của người dân Khmer ở vùng này. Và đó chính là đua bò Bảy Núi. Ngày xưa là chẳng qua là cái chỗ nào gò đất chưa bằng phẳng, rồi thí dụ đất chùa mới khai quang, chỗ khai quang này nọ, người ta tổ chức gom những người có đôi bò lại bừa chung cái miếng ruộng cho nó bằng để khai quang, làm cho nó cào bằng khu vực đó. Rồi cũng có thách đố này nọ chứ, thách đố này chút đỉnh này, rồi bò này bò nọ, rồi bắt đầu mới trở thành cuộc đua. Nói chung cái mùa Đôn Ta này hồi xưa là người ta đi cày ruộng vậy đó, rồi theo phong trào từ từ tới giờ luôn. Là mình hẹn nhau là mùa Đôn Ta là mình hẹn lịch đua vậy luôn, cho biết bò trong xóm này ai mạnh hơn, chứ không có phải đua ăn thua bằng tiền. Mà ngày xưa đua thì thường là các kỹ sư ông tổ chức như thế, thì cái giải thưởng cũng đơn giản lắm, có khi một cái lục lạc vậy đó. Ban đầu thì hồi xưa ông bà mình có chơi ở bên ruộng á, bên ruộng nó có chơi lâu rồi. Mới vui chơi ở ngay Đôn Ta hay là làm trước Đôn Ta vậy đó, mình vô chơi vui, cho vui gặp nhau nào bỏ thư nào mình cho mạnh khỏe cùng chơi nhau, huống tiền nhau, nó mua ru uống gì đó, uống chung nhau, không phải là lại cá nhân vậy đó, mình chơi cho biết thôi, bữa nào hay hơn hay vậy đó. Mà sau này nó không có ai làm lúa 5-6 tháng á. Bây giờ làm thuần nông 3 tháng mình máu kế hoạch hơn, thu hoạch là nhanh hơn. Thì trước đó làm 6 tháng 7 tháng mới thu hoạch, giờ bỏ hết trơn, bò nói chung là bỏ nhiều. Mà chùa đó mới giữ này lại, mình cho nó chân vá đặc sắc cho bà con nó tìm hiểu. Thì mình đua xong một năm mình đua có 1-2 lần, còn đua xong thì mình cho nó cài ruộng nhà. Bó cũng tiếp người tiếp đỡ một phần nhiều mà cây lùa, cây đất mình chở cuối. Người ta nó xem như là bò đó là con vật thân tín, và đồng thời là bò là cũng là gỡ rối cho họ trong lúc khó khăn. Ví dụ như là họ muốn làm cái nhà, thiếu thì tiền thì bán bò, 5-10 con là bán bò, thậm chí có con là cưới gả thì cũng cần cái bò. Nhà em có cơ ngơi là từ con bò. Lúc trước thì mình cũng khổ, mà nuôi bò lâu thì lấy sức nó kéo cài rồi bán kiếm lời vậy đó. Là ông nội em là nuôi 4 đứa con là thành đạt hết, nên gia đình em cứng lắm, nuôi dưỡng như nuôi con vậy đó. Bò nói nó hiểu, nó biết nghe, mà nó chỉ không biết nói thôi. Nó ở với mình lâu nó sẽ hiểu ý mình. Ví dụ mình đi nó chạy vậy đó, mình bỉnh dây lại ọp một cái là nó dừng, nó phải biết nghe mình. Và những người mà thân thiết nó thì sẽ có cái tình cảm gắn kết, mình không hiểu nổi, nhưng mà đó là có cái sự gắn kết giữa bò và chủ bò. Thì thường là những người trong gia đình là cái người điều khiển bò là tốt nhất. Còn là lớn mấy người ta giữa tập thôi, tập 2-3 năm mới vô đua được, chứ không phải tập liền là đua được đâu. Mình tập 2-3 lần bò biết trai. Đầu tiên chưa biết trai đâu. Dụng cụ mình đua cái quan trọng nhất là cái bừa với cái ách, thiếu không được.
cây bừa là cây dài mà mình để có cái bàn bừa cho tài xế đứng á. Cây bừa á, hồi xưa thì cái gọng bừa á, người ta làm bằng cây tre hoặc tầm dông. Còn cái bàn bừa á, người ta thường á, làm bằng cây mít. Nó dai với nó nhẹ. Kết hợp với cái ách đó, cái ách là mình mang vô cổ bò. Như người điều khiển bò phải có cây sờ luôn, cây cùn mốc á, mà mình cố gắng cái đầu nhọn gọi là cây sờ luôn để điều khiển bò thúc cho nó chạy. Bò sức nó cầm sức lâu á thì mình vợt, tùy theo mình vợt sao cho nó có hơi lâu, cho nó quen, nó quen hơi chạy, nó quen mệt á. Còn không cho nó quen mệt thì tới đua nó mệt là nó đi leo bờ liền, với chạy nó hơi nó bự lắm, thợ như bò đó. Trong những cái khâu chuẩn bị đua bò, quan trọng nhất là khâu trong sân bãi. Như là sân judo năm nào chú cũng làm từ 2 đến 3 lần để ủi mặt bằng đó, ủi xong rồi cho khô nước, cho nó khô, nó về đất ha. Rồi bắt đầu cái êm đó mình xả nước để thử nếu còn lúng á, mình xử lý tiếp, xong mình xả nước lại. Tại mỗi năm á, nước trên nguồn đổ về, trên núi đổ xuống á, thì sẽ có một lớp bùn đất phù sa, nó làm cho sân tạo độ dốc, nó không bằng phẳng và độ lúng nữa. Làm sao trong cái sân nó tạo một cái độ nén đồng đều, không có cứng quá, không mềm quá, cái độ lúng vẫn có nhưng mà nó không có đau chân bò. Thì sư đọc kinh 2-3 ngày để sư đọc kinh dạy, không có mưa, không có gió, không có nắng. Mình cũng dạy tâm linh, bảo vệ câu bà con làm vui tươi, đoàn kết, đừng cai nhào, đừng phương thức bà con tới chùa. Từng lên lãnh giải nhất năm 2023. 2014 được hạng nhất nữa, đua ở dưới, cái chui dưới là ruộng ở dưới á, không phải trên đâu. Năm nay hy vọng được nữa. Mai có đi coi đua bò không? Có chơi đua bò luôn. Có chơi đua bò luôn. Dòng mà em đua vậy đó là tôi ngủ không được đâu, nôn. Chắc tôi này ngủ cũng được đó. Đừng đâu ngày mai á. Tôi nhỏ thì mình đi sớm, mình đua trước. Ví dụ từ 01 tới số 10 thì mình đua trước người ta. Mình đi sớm 6 giờ là phải tới sân. Cũng ngủ âm đậu heo, rồi cũng Phật dạy Phật chất mới hè, rồi dạy Phật đi cũng khán đài. Cổ vũ là ngày đua bò thường là nhà nào cũng đi hết nhà chứ, đi cổ vũ. Bò nhà mình, nhà người ta gì cũng cổ vũ. Cái ngày này em đặt tên là hay không bằng hên á, đua bò. Thường bò mình hay tới đâu mà bò người ta hên, người ta ăn. Ở trận thi đấu đầu tiên của ngày hôm nay giữa hai đôi bò Cao Thu Vĩnh Thượng An Cơn và đôi bò Cao Thiên Vinh của An Cơn, xin mời hai đôi bò tiến vào sân chuẩn bị thi đấu. Hai bò đang tiến về dục mã, các trọng tài lưu ý. Không cho bây giờ cũng có trong tay là trong này tôi trong tờ lên này hai cái nát âm ca dân cần tiêm mơ mang tên là không tiêm mơ mang tên Cái gì á? Đã vừa hay gì mới té.
mấy đứa em là chơi hồi nhỏ là làm coi cái bừa người lớn đua làm sao là làm y chang vậy theo. Người này đứng xong đi kéo người kéo lại, là thay nhau phiên nhau kéo vậy đó, là chơi lúc đó vui lắm. Cái bơ này hả? Đúng rồi. Cây tre. Cây tre hả? Em tham gia từ nhỏ lắm, 10 tuổi, 10 mấy tuổi là đi theo bò đua ấy. Lâu rồi, từ nhỏ lắm. Em tự tắp luôn á, ba chị tắp. Tại cho đứng bò luôn. Hồi xưa thì mình đua bò địa phương không à, bò sim, bò cua không à, bò nhỏ con á. Bây giờ thì người ta giống nó bự, đem Campuchia qua bò trắng. Biết lựa bò mấy con vừa được bò hay, đâu phải con nào cũng như con nào đâu. Có con nó chạy, con nó không có chạy. Ta đi lựa bò lựa từng cái sấy một, coi tay chân nó, đòn, mông, đuôi, lưỡi, răng. Cái đuôi người ta tính từ cái đuôi lên á, ta đo từ cái này cho nó dài hơn cái này chút. Mình thắng tiền xe mình không có quan trọng là cái tiếng mình mang tới chết luôn. Mình được giải nhất á, là mình có tiếng bò hay, bò tốt, bò giải nhất, mang tiếng đó tới chết luôn. Người ta còn nhớ là danh dự, chứ tiền bạc với đua bò này là tiền bạc với mấy ông tài xế là không có quan trọng là tiếng. Cái đua bò của Bảy Núi An Giang á, là được đài truyền hình tài trợ mấy chục năm nay rồi. Đó là cái được tổ chức hàng năm định kỳ, quy mô tổ chức rất là lớn. Chùa Rô thì đua một vòng hô, một vòng thả, là đua 2 vòng. Còn bên Chi Tôn thì mình đua có một vòng nào, nửa vòng hô, nửa vòng thả. Đường bò chạy là nó có 8 mét, bề ngang 8 mét, còn qua cái 8 mét đó là thua. Leo lên bờ là 8 mét đó nó có cái bờ ngăn, leo lên bờ ngăn đó là thua. Cũng thua, vô trong ra ngoài vậy là thua hết. Mình đua mình phải có kỹ thuật đua riêng của mình mới ăn ta được. Người trước người sau, mà bò mình, nếu bò mình trước thì bò sau nó yếu hơn thì mình đi từ từ thôi để mình thả. Còn bò sau ta cùng mạnh, bò mình cùng mạnh thì mình kiếm cái cách nào để ăn ta được. Mà thường á, bò đạp bừa thì mình chơi nó có 2 cái cờ, và cua là có một cờ thả, và cờ thả mới tới cờ đạp. Nếu bò mình đạp chưa tới cờ thả mình đạp ta thì mình thua. Còn mình tới cờ đạp mình đạp ta thì mình ăn. Như ví dụ bò mình ở trước rồi người ta qua mặt đi trước mình lại, rồi tới vòng thả mình không đạp ta là mình thua.
Dạ, sau khi đuôi bò xong buổi chiều đó mới tới cái mạ. Cấy ngày mai người ta đổ bò rồi mình cấy. Có, thực ra cái đua bò đó thì đua xong đất nhão nhẹt xong thì người ta tổ chức cấy. Bên chùa đâu người ta cấy mạ là cái đó là đất ruộng của chùa luôn, là mình cày xong là cấy mạ cho chùa luôn. Tại vì xuống cấy ngay, tại vì dùng đất cát nó vậy nè, anh chỉ cần mà là bò nó làm cho đất sình mềm rồi mới cấy được. Khi mà anh chỉ cần là 1 ngày hay trễ 1 buổi thôi là cát cứng, nó phải lấy cái dầm nọc cấy. Đất ở đây nó lạ vậy đó. Lúa bò xong là cấy, mình cấy luôn, bây giờ cấy luôn. Dạ. Sữa cày chút xíu là cấy đó, tôi cũng cấy luôn. Lúa mình cấy thì nó 5-6 tháng nữa. Lúa cấy thì nó giống nằng ngang, gạo nó ngon, mà 1 ký là 20.000 ký lúa đó. Giá cao hơn lúa mình bình thường. Tại mình dành thời gian trồng nhiều hơn, như vậy nhiều công đoạn làm hơn. Mình xả, gieo mạ xong nhổ mạ xong đi cấy. Giống bây giờ là thường giữ không à, chứ mua cũng khó có người bán. Tại giống nó hiếm, nó gần hết giống luôn, ít người làm. Thường người ta làm ruộng trên là ruộng trên xóm chợ lên tới trên núi. Ruộng dưới là nó có bờ kinh á, là đi xuống có bờ kinh là người ta kêu ruộng dưới. Hồi xưa cấy có liên hợp cắt lúa, mình bình thường rồi mà không có liên hợp cắt lúa nhưng phải cắt tay. Là mấy năm trước là cắt bằng tay không, luôn mình cấy bây giờ liên hợp nó cắt được luôn. Giống như người ta tiết kiệm thời gian. Nếu mà anh bắt đầu từ ngày gieo mạ tới đó khoảng 6 tháng, nhưng mà khi mà anh là gieo mạ 1 tháng xong rồi mạ đem vô trồng là cỡ 5 tháng, nó tiết kiệm thời gian vậy đó. Với cái là nó về đồng nghĩa là cái ngày đó là ngày lễ hội lớn của người dân tộc, là cái ngày lễ hội mà người Khmer là bây giờ mình đang đi chùa nửa tháng, nhưng tới ngày đó người ta sẽ làm một cái lễ là đưa rước ông bà. Thường là năm nay là tháng 9 là lên ta sa đơn ta cúng ông bà, đây cúng ông bà. Và em sẽ thấy chiếc xuồng người ta làm xuồng bằng bẹ chuối để đưa tỉa tổ tiên ngay cái buổi lễ xong. Buổi lễ là đua bò xong về nhà người ta tổ chức cúng kiến ở nhà, xong người ta làm một cái lễ đưa tổ tiên về quê là bằng chiếc xuồng bẹ chuối, là trên đó có bánh trái này nọ, họ đưa ra cái chỗ nào nguồn nước cho đưa đi. Giờ ý nghĩa là xong lễ đua bò này và lễ Sen Đôn Ta này là nước rút, bắt đầu nó quay qua cái mùa gần lúa chín. Lúa chín là cỡ tháng 11, 12 ngày xưa đó, là ở đó mùa lạnh. Chùa là tinh thần của dân tộc Khmer. Không có chùa là nó không có nêu rõ nét truyền thống văn hóa. Cái truyền thống, cái văn hóa của dân tộc là nó ở chùa. Từ hoa văn, từ cái kiểu của dân tộc, giữ bản sắc dân tộc là chỉ có chùa mới giữ được. Nếu mình không có chùa là cái truyền thống văn hóa là nó ngã đi hết trơn, không có còn giữ được. Lúc hồi xưa cấy, bây giờ không, nghỉ cấy rồi, xa rồi. Cày ma đó lúc xưa đâu biết mà người nhỏ nó không biết đâu, biết cấy đâu. Nhà em cũng còn làm lúa bình thường. Nhà em bây giờ không có cấy nữa, xả.